Xin chào quý vị khán giả và xin chào tất cả các bạn. Mình là Dương ở kênh DCMD. Hôm nay chúng ta lại nói một đề tài liên quan đến đất nước Cuba, anh em thân thiện của chúng ta và anh hùng, thưa quý vị. Trong những thời điểm hiện tại chúng ta thấy rằng là Việt Nam của chúng ta đang vươn xa với thế giới, là một nước được mọi người rất là kính trọng, được tất cả các nước trên thế giới đều mong muốn nâng tầm quan hệ ngoại giao lên mức chiến lược toàn diện, thưa quý vị. Còn đối với Cuba cũng là một nước anh em với chúng ta, là một nước cách Mỹ hơn 100 km thôi, thưa quý vị, cách bờ biển Florida, thưa quý vị. Cuba là một nước anh hùng, Cuba là một nước kiên cường, thưa quý vị. Dưới sự dẫn dắt của cựu chủ tịch Fidel Castro, chính xác là cố, thưa quý vị, xin lỗi mọi người, thì đất nước Cuba đã anh hùng vượt qua rất nhiều những cái chiến thắng vẻ vang trước đế quốc Mỹ trong cái thời kỳ chiến tranh, thưa quý vị. Đối với nhân dân Việt Nam thì Cuba là một nước anh em, một đất nước mà chúng ta không bao giờ thể quên ơn họ trong những thời kỳ ác liệt nhất, trong thời kỳ chiến tranh ác liệt nhất chống Mỹ cứu nước, thưa quý vị. Đánh đuổi quân Mỹ khỏi cái đất nước Việt Nam của chúng ta trong những ngày tháng ác liệt nhất thì thưa, Chủ tịch Fidel Castro là một trong những vị lãnh tụ quốc gia duy nhất đã đến Việt Nam và ra tiền tuyến, thưa quý vị. Và nhân dân Cuba với sự lãnh đạo của Chủ tịch Fidel Castro đã thề vì Việt Nam, Cuba sẽ hiến dâng cả máu của mình, thưa quý vị. Trong thời hòa bình lập lại, Cuba cũng là một đất nước đã giúp đỡ Việt Nam rất nhiều, xây dựng đường xá, xây dựng những cơ sở phục vụ công ích, lợi ích cho nhân dân, trong đó có bệnh viện, nhiều lắm quý vị ạ, nhà máy đường, nói chung rất nhiều sự giúp đỡ của nhân dân Cuba. Anh em đối với Việt Nam của chúng ta, đặc biệt trong những thời kỳ ác liệt của chiến tranh cũng như khó khăn của nền kinh tế bao cấp. Và sau này cũng vậy thôi, chính phủ chúng ta cũng không bao giờ quên ơn và luôn luôn mang đến những cái điều tuyệt vời nhất cho anh em Cuba, mặc dù Cuba là một nước hiện tại bây giờ thiếu thốn trăm bề bởi vì lệnh cấm vận của Mỹ. Tí nữa chúng ta sẽ nói sau về cái tâm trạng, về những cái suy nghĩ, về những cái kiến thức riêng của Dương Béo đối với Cuba, thưa quý vị. Ở đây chúng ta phải nói rất rõ, chúng ta phải hiểu thế nào là nhân dân Cuba đã phải chịu sự gian khổ như thế nào với sự cấm vận của nước Mỹ, thưa quý vị. Cái bối cảnh, hoàn cảnh của lịch sử đã đẩy Cuba và Mỹ đối đầu. Hôm nay chúng ta sẽ nói về cái mối quan hệ của Mỹ và Cuba, thưa quý vị. Chỉ cách đây khoảng một thời gian ngắn, hơn chục năm về trước, thì đã có một gặp gỡ rất là lịch sử, có thể là gần đây nhất vào lịch sử, liên quan giữa một tổng thống của Mỹ với cả ngài chủ tịch Cuba là Fidel Castro. Tại sao Dương phải nói thế thì thưa quý vị, từ thời khi hai nước không còn có mối quan hệ tốt đẹp, ở đây Dương phải mở ngoặc với quý vị. Ngày xưa Cuba là một nơi tiền đồn của nước Mỹ trước khi mà cuộc cách mạng của ngài chủ tịch Fidel Castro diễn ra để lấy lại sự tự do cho Cuba, thưa quý vị. Thì Cuba là căn cứ điểm của nước Mỹ về ăn chơi, về đủ thứ. Nó giống như bao nhiêu nước vùng vịnh Caribe mà nước Mỹ đối xử. Khách du lịch Mỹ đến rất nhiều, thiên đời ăn chơi, thiên đường của những tội phạm, thiên đường rất nhiều những thứ nữa để mà xây dựng trên Cuba. Thì đến đời Tổng thống Mỹ Barack Obama đã có một cuộc gặp có thể nói rằng lịch sử và đi đến cái thống nhất là sẽ trao đổi cái tù binh
của hai nước liên quan đến vấn đề tội danh tình báo. Ngoài ra, Washington và Harabala còn nhất trí đã thảo luận về vấn đề thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Tuy nhiên, rất đáng tiếc rằng là chưa một thỏa thuận nào được đưa ra về việc chấm dứt lệnh cấm vận của Mỹ đối với Cuba, và kể cả thời điểm đó và đến bây giờ. Một cái thỏa thuận như vậy thì phải liên quan đến một cái sự chấp thuận của Quốc hội Mỹ. Cho nên đây chỉ là một cái cuộc gọi là thỏa thuận khiêm tốn, mang cái tính chất gây tiếng vang. Và nếu mà nói chính xác ra cũng chẳng có một cái thỏa thuận nào cả cụ thể mà đi đến cái gọi là cái quyết định gọi là thực tế nào cả. Cái quan hệ Mỹ-Cuba ấy, thì các bạn phải biết rằng là đã đóng băng nhiều thập niên và cả hai đều không sẵn sàng nhượng bộ cũng như có những động thái đi trước. Một phần lý do là vì chính trị nội bộ của cả hai nước đều khiến việc để mặc cho mối quan hệ đóng băng trở thành lựa chọn dễ dàng hơn. Cái này thì chúng ta cũng phải chấp nhận, và chúng ta cũng phải đi đến thực tế rằng là bản chân thì chính phủ Mỹ thì không bao giờ đồng ý cái quan điểm sát nước mình là có một nước Cuba hùng mạnh cả, và đặc biệt là một nước cộng sản như Cuba. Vì vậy là họ sẽ tìm mọi cách tiêu diệt, phải nói chính xác thế, và dùng mọi cách, không bao giờ có thể là cùng nhau chung sống và cùng nhau hòa bình hay cùng nhau phát triển được. Chưa nói là Cuba là một nước có thể nói rằng là rất là kiên cường và anh dũng. Cho nên ông Mỹ thì chắc chắn ông không đồng ý điều đấy đâu. Cho nên đến tận cả ngày hôm nay nó vẫn vậy. Cho nên việc cấm vận của nước Mỹ đối với Cuba đã dẫn đến một cái tình trạng rất là nghèo đói ở Cuba. Quý vị phải biết điều đó, và dân rất là khổ. Về phía Mỹ thì việc liên minh những người Mỹ gốc Cuba, các chính trị gia bảo thủ và các tổ chức nhân quyền lên án Cuba vi phạm nhân quyền đã đập tan nỗ lực làm tan băng quan hệ. Về phía Cuba thì sự thù địch với Mỹ đóng vai trò long cốt trong việc duy trì tính chính đảng của chế độ cộng sản ở nước này. Và chính phủ Cuba không những được xây dựng trên nền tảng của sự đối đầu với đế quốc Mỹ, mà Habala còn sử dụng lệnh cấm vận đang tiếp diễn của Mỹ để biện minh cho những thất bại về kinh tế của Cuba. Thì đó là một cái sự thực mà chúng ta nói thẳng là chúng ta không nên chối cãi được. Thì đó là một cái sự thực mà nếu đã cấm vận thì quý vị biết không có bang giao về kinh tế thì làm ăn được cái gì. Kể cả chúng ta lấy một cái đời thường như chúng ta thôi, lấy một cái ví dụ về con người đơn giản trong một gia đình chúng ta thôi. Nếu không có ai làm ăn với chúng ta, hoặc là người ta muốn làm ăn chúng ta nhưng mà người ta không dám làm ăn với chúng ta vì sự bắt ép của một cá nhân hay tập thể nào đó, thì mình cũng sống thế nào được các bạn. Chính vì điều đó thì nó dẫn tới một cái tình hình, có nghĩa là Cuba phải nói thẳng là hiện tại bây giờ rất là thiếu thốn. Nhưng mà nếu mà muốn thay đổi thì các bạn thì cũng rất là khó. Chúng ta phải hiểu rằng không một nước nào giống được nước nào cả. Về chính sách, về quan hệ ngoại giao, về những cái đường đi quốc tế. Các bạn cứ nhìn mà xem. Mọi người nếu mà cứ bảo là nhìn Việt Nam mà học hỏi, nhưng mà có phải là ai cũng giỏi và ai cũng khéo và ai cũng tinh tế như Đảng Cộng sản Việt Nam đâu. Và chúng ta phải nói rằng là Đảng Cộng sản Việt Nam của chúng ta cũng mở rất là nhiều, và chúng ta chấp nhận thay đổi cũng rất là nhiều. Nhưng mà có những nước người ta khó thay đổi lắm. Tại vì nếu người ta thay đổi thì nó ảnh hưởng đến an ninh chính trị của họ. Nói cho dù cho cùng Việt Nam chúng ta thì cũng ở xa nước Mỹ. Thứ hai vẫn ở cạnh một cái đất nước mở ngoặc đóng ngoặc là anh em Trung Quốc. Nói chung là có cái tầm ảnh hưởng nhất định nào đó. Đấy, cho nên là bố Mỹ bố cũng phải là kiêng dè một tí. Đấy, phải nói thẳng là như vậy. Chứ không cũng như Cuba của mình thì bây giờ hiện tại bây giờ ngay sát mặt. Cho nên họ đi một con đường họ phải là rất là cẩn thận, không họ bị đồng hóa ngay, và có thể nói thẳng rằng là thay đổi cái hệ thống chính trị của họ ngay. Và cái điều đó thì chắc chắn những cái nhà cầm quyền ấy, bất kỳ nước nào trên thế giới này họ không bao giờ chấp nhận điều đó. Cho dẫn đến cái tình trạng hiện nay là Cuba đang chịu một số sức ép
rất lớn buộc nước này phải thay đổi các chính sách. Và theo mình biết thì Cuba cũng muốn học hỏi Việt Nam rất là nhiều. Mình không nhầm thì những ngày gần đây thì chính là Chủ tịch Quốc hội của Cuba đang viếng thăm ở Việt Nam của chúng ta. Còn họ họp cái gì, họ bàn cái gì thì chỉ có những người có chức trách và những lãnh đạo của hai nước biết thôi, thưa quý vị. Ở đây chúng ta phải nhìn thẳng vào vấn đề là Cuba đã rất khó khăn để mà tồn tại được sau khi Liên Xô sụp đổ. Trong cái thời kỳ mà Liên Xô chưa sụp đổ, các bạn biết rằng là về trước Cuba là một đất nước rất là phát triển, có một nền kinh tế rất là tốt về mọi mặt, và đặc biệt phải nói là y tế. Đến bây giờ thì y tế và giáo dục của Cuba vẫn là đỉnh cao của thế giới. Chúng ta phải nhìn nhận vào vấn đề như vậy. Nhưng mà trước đó thì nhiều thứ đỉnh cao lắm các bạn. Đất nước Cuba là một đất nước phát triển, có thể nói là một trong những nước giàu của khối xã hội chủ nghĩa. Nhưng mà khi mà Liên Xô đã sụp đổ, khối xã hội chủ nghĩa sụp đổ, thì Cuba đã phải đối mặt với một vấn đề cấp bách hơn, đó là tình hình bất ổn liên tục gần đây của Venezuela và Caracas. Vì Caracas lại cung cấp dầu lửa cho Cuba với giá ưu đãi rất đặc biệt, các bạn phải nhớ một điều vậy. Chúng ta phải biết rằng là chúng ta không thể hình dung được khi kinh tế Cuba đang xuống tới cái mức vực thẳm như thế nào. Nhưng mà riêng về dầu lửa của Venezuela sẽ tạo sự khác biệt rất lớn. Chính cái chính phủ của Tổng thống gọi là Venezuela Nicolás Maduro mà trước đây thì các bạn biết rằng là họ hoàn toàn ủng hộ Cuba, và họ là một trong những nước có thể nói rằng là rất giàu có. Nhưng mà bây giờ các bạn phải hình dung là bây giờ thì nó sụp đổ rồi. Nó đã bị gọi là biểu tình, những cái bất ổn quá lớn của Venezuela thì quý vị phải hình dung ra rằng là bây giờ không còn cái gì nữa. Và phải nói rằng là Venezuela hiện tại bây giờ là sụp đổ. Đấy. Chính vì điều đó thì dẫn đến ngày hôm nay thì các bạn biết rằng là Cuba càng khó lại khó hơn. Dù với vấn đề dầu lửa nhiều thứ lắm các bạn. Và Cuba phải nói thẳng là đang phải đối diện với một cái gọi là tình huống xấu nhất. Và đối với Dương Béo nghĩ rằng là chắc chắn những người lãnh đạo của Cuba thì từ trước đến nay luôn luôn mong muốn mở cửa để mà phát triển kinh tế, để mà cho đất nước giàu mạnh hơn. Nhưng mà cái quan trọng lớn nhất ấy, là cái ông Mỹ, ông lại không bao giờ mong muốn cái điều đó xảy ra. Và ông Mỹ thì ông phải cho rất nhiều cái điều kiện. Chính vì vậy khi mà nhìn tấm gương Việt Nam đến ngày hôm nay mà chúng ta nâng cái tầm quan hệ ngoại giao với Mỹ lên chiến lược toàn diện, mà nước Mỹ phải tôn trọng thể chế của Việt Nam chúng ta, không can dự nội bộ của Việt Nam của chúng ta, công nhận cái sự độc lập, hùng cường và thịnh vượng của Việt Nam ấy, thì chắc chắn là Cuba mong muốn điều như vậy thôi, thưa quý vị. Tại vì bất kỳ cái đảng phái chính trị nào, nếu mà mình là một người đứng công tâm, đứng ở bên thứ ba mà nhìn vào thì chúng ta phải hiểu điều là ai mong muốn điều đó, chứ không phải là bất kỳ một thể chế chính trị theo cái chế độ nào cả. Và chúng ta phải khẳng định là bất kỳ ai làm chính trị họ đều mong muốn điều như vậy, hay tổ chức chính trị nào họ đều mong muốn là họ là những nhà cầm quyền, chính xác thế. Còn ông Mỹ thì nói chung là ông ấy nhố nhăng những cái lý do mà ông đưa ra về những cái chính sách thay đổi với Cuba, hay là lắm lúc mở, lắm lúc không mở, thì nói thẳng là ông cứ loanh qua loanh quanh, là ông cứ gọi là lúc thế này lúc thế nọ, thưa quý vị. Nói chung là không cái gì mà không có lợi cho ông thì chắc chắn ông không làm. Mà nói thẳng là có một đất nước Cuba đối nghịch
với nước Mỹ như vậy, ngay sát nước Mỹ, có khi nước Mỹ lại mong muốn hơn. Đôi khi còn nói dối nhân dân, lấy tiền để tiêu vào những cái việc vô bổ như vũ khí, hay là chống lại nhà nước Cuba, hay là kích động những cái thành phần lưu vong của người Cuba tại Mỹ. Nó giống như hiện tại giờ mở ngoặc đóng ngoặc có một vài thành phần Việt Nam của chúng ta cũng vậy. Còn nói thẳng thì quý vị chứ, nước Mỹ mà họ muốn và thật sự họ là như những gì họ phát biểu, như những gì họ luôn luôn mong muốn là ui rồi cho một đất nước Cuba thịnh vượng, hùng cường, dân chủ tự do ấy, thì nó thật với quý vị nó dễ như trở bàn tay. Nhưng chẳng qua là toàn những âm mưu đen tối của những cái chính trị gia của Hoa Kỳ thôi.